Cái này chắc là mình phải nhóm bếp để luộc cho nó kỹ. Cái bút, cái vở, cái thước kẻ, cái keo, cái kéo, cái cúc tẩy. Đưa trái đấy, mình đổ nước là được rồi. Sẽ được rồi đấy. Ngâm nước một tí cho nó nguội ngay. Nhi ơi, Nhi học bài ngoan nhá. Lát nữa cô Diệp nấu cơm tối rồi mình gọi chú Dê về ăn cùng nhá. Hôm nay thì Dê đến học cái gì? Chắc là chú Dê sẽ về sớm đấy. Cắt bớt cái già đi.
sẽ thả hai cái này. Mẹ đi ra đi con. Mẹ làm gì ở đấy đấy?
đồ dồn ở lâu đấy nhỉ? Chị ơi, cho em gọi nước về. Rồi, hỏi này. Cho em một cốc trà chanh. À, đây rồi. Đọc cậu nhé. Hôm nay em đặt bánh trai đấy. Hôm nay tôi tiếp công việc qua gặp cậu một chút. Nước quá nha. Có nước. Hôm nay tôi gọi cậu ra đây. Có một số việc mà tôi muốn nói chuyện với cậu. Thế cuộc sống của cậu dạo này thế nào rồi? Cuộc sống của tôi dạo này vẫn ổn. Với cả cái dự tính của tôi bảo tôi chuyển đi chỗ khác thì chắc là tôi cũng không chuyển nữa. Tôi sẽ ở lại chỗ đấy thêm một chút hoặc là lâu dài hơn. Cậu cứ ở lại thoải mái. Dù gì di chuyển sang nơi khác nó cũng là cái khó khăn. Mà hôm nay cậu ăn mặc bánh trai đấy. Hôm nay tôi có hẹn với cậu nên là tôi phải ăn mặc gọn gàng. Mà dạo này anh thế nào rồi? Tôi vẫn thế. Công việc các thứ thì mọi thứ vẫn ở trong trạng thái bình thường thôi. Có chuyện này tôi muốn đến đây gặp cậu. Thì thực ra là tôi biết là trước đây cậu cũng đã từng quản lý công ty của ba cậu ấy ngày xưa ấy. Với lại tôi thấy cậu gần đây cậu cũng rất là chăm chỉ. Cậu đi làm các thứ nhưng mà tôi thấy thì cậu đi làm mãi như thế thì nó cũng không thể nào nó vượt bật lên được. Nên hôm nay tôi đến đây tôi muốn cho cậu một cơ hội. Ăn cơm thôi. Con Chú tên hả? Để cô gọi chú tên nhá. Nhưng mà công việc ấy là gì? Anh có thể nói rõ hơn. Nhưng mà tại sao lại cho tôi cơ hội? Thực ra thì tôi có rất là nhiều mối quan hệ và có rất nhiều người họ làm việc rất là giỏi. Nhưng vì tôi thấy cậu là một người rất là chăm chỉ và tôi thấy sau khi mà cậu ra tù cậu đã thay đổi hoàn toàn con người của cậu. Với lại tôi cũng muốn giúp đỡ cậu thôi. Chuyện là sắp tới tôi sẽ nghỉ việc ở công ty. Cho nên cái vị trí quản lý của tôi ấy, hiện tại đang trống. Với lại nếu mà tôi nghỉ việc thì ba tôi không thể nào quản lý hết tất cả các xưởng gỗ được. Nên tôi đang muốn cho cậu quản lý 2 xưởng gỗ ở dưới Xuân Vân. Bởi vì tôi thấy cậu cũng đã có kinh nghiệm ở phía trước rồi mà. Nên là tôi nghĩ công việc này nó sẽ rất là đơn giản với cậu. Cậu thấy thế nào? Nhưng mà thôi, tôi cũng chưa dám nhận lời của cậu đâu. Nên là tôi cũng không dám nhận lời để nhận công việc đấy. Đợi tôi một chút, tôi có điện thoại. Gọi chú Dinh nhá. Này các con đi vào nhà. Bạch, bạch, bạch mẹ. ba ơi đi vào nhà. Alo ạ? Alo Diệp à? Anh đây. Hôm nay anh có lên ăn cơm với mẹ con em không? Anh nấu cơm xong rồi đấy ạ. Tối nay chắc anh không ra được rồi. Dạ. Thế anh ăn cơm ở đằng nhà hả? Anh đi ra ngoài. Vâng ạ. Thế thì em với cả đi ăn cơm trước nhá. Vâng, thế
Anh làm việc cẩn thận nhá. Nhi ơi, chú Đêm nói là cô Diệp với cả Nhi cứ ăn cơm trước đi. Một lát nữa chú Đêm về thì chú Đêm sẽ ăn cơm sau. Nên là Nhi với cả cô Diệp ăn cơm trước nhá. Chú Đêm còn bận công việc. Chú Đêm một lát nữa nếu mà chú Đêm xong công việc thì chú Đêm sẽ lên đây với mình. Cô Diệp. Của con này. Cảm ơn cô Diệp. Mình chuẩn bị ăn cơm nhá. Đây. Bữa con này. Cô Diệp. Chúng ta ăn cơm thôi nhỉ. Con mời cô Diệp ăn cơm. Cô Diệp với Nhi nhá. Vâng. Nhi ăn thử cái này đi. Cái cuốn măng này. Cô bỏ cái ngoài này ra cho con ăn thịt nhá. Được không? Con thích ăn phần ngoài lắm đấy. Thế á? Nhưng mà nó hơi đắng đấy. Được. Con thích ăn đắng lắm. Thế á? Vâng. Được không? Có. Ngon không con? Có. Con ăn đi. Ăn được không? Nhi ăn đi nhé. Cô bác mang cho Nhi ăn, Nhi có ăn không? Có. Cô bác nhá. Vâng. Con đây có đắng không? Không đắng độc con ạ. Chỉ ngọt lẽ thôi ạ. Đúng rồi. Đây. Cô Diệp tách cho Nhi nhá. Nóng lắm đấy. Đây. Cô ăn miếng này đi. Vâng. Con cầm bằng tay ăn cho nó dễ. Con sợ nó bỏng lắm. Không bỏng đâu, nguội rồi. Cô Diệp luộc lâu rồi mà. Ngon không? Có. Ăn hết bát cơm, cô Diệp để lấy thêm cơm nhá. Dạ. Nhưng mà con ăn 2 bát á. Được luôn. Mà Diệp gọi cậu à? Diệp vừa mới gọi tôi về ăn cơm. Nhưng mà tôi đang ở đây hơi xa nên là chắc thôi. Với lại tôi cũng đang bận nói chuyện với cậu đấy. Thì cậu suy nghĩ thế nào? Tôi thấy cái đấy là một cơ hội rất là to lớn với cậu đấy. Nhưng mà chắc là công việc đấy tôi chưa sẵn sàng để vào làm như cái công việc thường ngày ngày xưa của tôi, nên tôi không dám nhận lời của cậu đâu. Tôi nghĩ là cậu nên suy nghĩ kỹ lại. Bởi vì cái vị trí này không phải ai muốn cũng được. Với lại bản thân của tôi cũng đã nhìn nhận cậu rất là kỹ càng. Và tôi nghĩ đây là một cơ hội có thể to lớn ở thời điểm hiện tại với cậu. Bởi vì nó có thể giúp cậu giải quyết được những cái vấn đề về thu nhập này, về cuộc sống, và thậm chí là về địa vị nữa. Người ta có thể sẽ không còn coi thường cậu vì cậu đã từng ngồi tù. Bởi vì nếu mà cậu làm công việc này thì chắc chắn tôi nghĩ sẽ rất là tốt. Cậu cứ suy nghĩ thật kỹ xem.
Nhưng mà công việc đấy tôi vẫn chưa sẵn sàng. Với cả ngày xưa tôi đối xử với anh không tốt, nhưng mà bây giờ anh lại giao những công việc để cho tôi, với cả rất còn nhiều thử thách, thì sau này chưa chắc tôi đã quản lý được kho xưởng cố của anh. Tôi nghĩ là có thể. Cậu cứ suy nghĩ kỹ xem. Tôi cũng cảm ơn anh vì lời mời của anh đã dành công việc kia cho tôi, nhưng mà tôi vẫn chưa sẵn sàng với những công việc như thế, nên là tôi chắc không dám làm công việc đấy đâu. Thế thì cậu cứ về nhà suy nghĩ cho thật kỹ. Vì nó là một cơ hội rất là lớn, nhưng nó cũng đầy thử thách thật, giống như cậu nói. Còn về cái việc mà tôi giúp đỡ cậu, chỉ đơn giản là tôi nhìn thấy cậu đã thay đổi, và tôi nhìn thấy cậu thực sự xứng đáng với những thứ tốt hơn, với cái học vấn của cậu, với những cái gì mà cậu đã trải qua, thì có lẽ cậu xứng đáng với cái vị trí này. Vâng, tôi cảm ơn anh. Tôi sẽ suy nghĩ lại để xem những công việc đấy như nào, rồi tôi trả lời anh sau. Nếu mà cậu ngại về cái khoản mà công việc ấy, tôi có thể dành một buổi để dẫn cậu đi xem qua, xem cậu làm những công việc gì. Tức là quản lý ở đây thì cậu, thứ nhất là cậu lo về cái dòng tiền đầu ra đầu vào, quản lý sổ sách này, rồi là đấy, quản lý các thứ đấy như thế. Mà những công việc của anh nói như vậy à? Những công việc đấy thì ngày xưa tôi cũng làm cho công ty của bố tôi cũng quản lý được một thời gian. Với cả lại một thời điểm trước đây thì tôi quản lý công việc đấy cũng tốt, nên bây giờ tôi cũng vừa ra trại này xong thì tôi thích nghi với cuộc sống nông dân rồi, nên là những công việc đấy chắc tôi còn phải suy nghĩ nhiều. Mà tôi quên mất cái tình hình của bố cậu thế nào? Tôi có suốt một thời gian bố tôi Để co lại đi cho nó đẹp chứ. một hai lần, mà vào tháng Thay mấy cái sofa chỗ này đi. Nó xịn xò. Dạ, lần sau ta sang đây còn có thể thế này, con chê ở đây. Đây là lần đầu nhá, và lần sau mà sang là Vậy là cũng tốt rồi. ok không? Tôi cũng mong là ông ấy sẽ sớm được ra tù để quay trở lại với cuộc sống và làm lại cuộc đời của mình. Nhưng mà bây giờ ông đấy ra tù thì gia đình tôi cũng không còn gì cả. Gia đình tôi cũng tan nát hết rồi. Với cả tài sản nhà tôi bây giờ cũng không còn. Thực ra thì tiền bạc và những cái thứ mà chúng ta gọi là tài sản, nó chỉ là vật ngoài thân thôi. Quan trọng nhất là chính bản thân của mình và sức khỏe, cũng như là sự hạnh phúc. Bởi vì nếu mà chúng ta có rất là nhiều tiền, nhưng nếu không có sức khỏe thì nó cũng thế. Với tôi thì quan trọng nhất là hạnh phúc. Tiền tài chúng ta có thể kiếm lại được, nếu mà chúng ta đã có trí thông minh hoặc là và có ý chí ấy, thì cái việc kiếm tiền tôi nghĩ là nó sẽ không khó. Mà tại sao anh nghỉ công ty? Anh định đi nước ngoài à? Câu chuyện tôi vừa chia sẻ với cậu đấy. Thực ra tôi làm việc ở công ty thì không phải là quá giàu, nhưng mà tiền tiêu thì lúc nào cũng dư dả. Tuy nhiên thì lại có một cái vấn đề, những công ty đấy đều là của bố tôi chứ không phải của tôi. Mặc dù tôi cũng có quản lý tốt, nhưng tôi thấy khi làm việc ở đấy tôi không được hạnh phúc.
và tôi luôn bị bố tôi áp đặt cũng như quản lý cuộc sống của tôi, nên tôi muốn thoát khỏi cái cảnh đấy. Tôi muốn trở về làm một người nông dân như cậu, và bản thân mình sẽ tự dựng nên cái sự nghiệp của mình. Đầy đủ tôi. Mà anh James này, mà anh quyết định như thế, anh mà làm nông dân như tôi là khổ lắm, với cả tiền cũng ít, với cả không có thời gian mấy. Thực ra vừa rồi tôi cũng có trải nghiệm với Diệp rồi. Tôi với Diệp cùng nhau đi làm những công việc nông dân, cùng nhau đi đào măng, làm vườn. Rồi tôi cảm nhận rằng mặc dù hơi vất vả thật, nhưng thứ nhất là mình sẽ thấy rất là khỏe. Cái thứ hai nữa là tôi rất là hạnh phúc khi mà được ở bên cạnh Diệp. Và tôi không còn bị quản lý bởi cha của tôi nữa. Nên tôi thấy nó hơi vất vả một chút thật, nhưng miễn là bình yên và hạnh phúc thì tôi thấy như thế là đủ rồi. Nhưng mà công việc đấy rất nặng nhọc đấy anh. Với cả bây giờ anh là chuyển sang công việc như nông dân như tôi thì đi làm rất là mệt, với cả người rất là mệt mỏi, nên là mỗi lần đi làm về chỉ có muốn lên giường và đi ngủ luôn thôi. Hôm đầu tiên tôi với Diệp đi đào măng về cũng thế. Hôm đấy là tôi nhớ là tôi đi đào măng về xong, tôi tắm xong rồi tôi đi ngủ luôn, tại vì mệt quá. Nhưng mà vui phết. Nhưng mà công việc đấy thì đi làm mệt nhưng mà mình có sức khỏe, với cả mỗi ngày mình đi làm thế thì chân tay mình cẩn thận nhiều, nên là cũng khỏe hơn là mình đi làm công việc thường ngày, công việc bút với cả một giấy tờ, nên là thời gian cũng hơi gò bó một chút. Vì mình làm nông dân nên là phải đi sớm, không là trời có thể nắng hoặc tối dần. Đúng không? Cái đấy thì phải chuẩn bị thật. Với lại trước khi mà tôi quyết định nghỉ để về thì tôi cũng có một khoản tiết kiệm nhất định rồi, nên cuộc sống nó cũng sẽ bớt nặng nhọc hơn. Mình sẽ không phải nặng về quá nhiều về vấn đề tiền bạc, mà mình sẽ có cuộc sống nó bình thường và hạnh phúc. Tôi không biết là cái lựa chọn này của tôi có đúng đắn hay không, hay là sau này tôi có hối hận hay không, nhưng mà ở thời điểm này tôi cảm thấy như thế là đúng. Tôi chúc mừng cậu, cậu đã đưa ra lựa chọn như vậy. Tôi mong cậu không hối hận về lựa chọn của mình. Tôi cũng mong là như vậy.
Tại sao? Có ra góc kia chưa? Ở đây chưa đừng bẩn nhá. Được chưa? Đi qua đi. Cái hầm này không hợp với sao ấy. Thì nói chung là mình sẽ trồng ra mồng tơi ở đây. Cái tưới của nó đã ướt đất nữa.
Mấy cái này chắc là sắp làm giàn cho nó được rồi đấy. Hello con. Gì không? Ủa anh mua cả vòi nữa hả? Nãy em bảo anh là mua cái nguyên cái thùng này thôi, nhưng mà anh nghĩ là mình đấu thêm một cái vòi mới luôn. Thì cái vòi này là của họ ấy. Vâng. Khác ấy. Em đang tính là sẽ nấu vào trả họ các góc bên kia. Thì nó bắt ngang qua giếng hay giếng mất. Em lấy cái này đựng nước thì mỗi lần em lấy thì nó dễ hơn. Em đang để ra góc kia để vì là ở chỗ này nước nó vào đây ướt quá. Em có lấy thêm một cái ô loa mới nữa này. Dạ. Để sau tưới thì mình sẽ cùng nhau tưới cho nó nhanh hơn. Vâng. Rồi em cho nước vào nhé. Anh cũng có tìm hiểu kỹ về cái này rồi Diệp ạ. Thực ra mùa này trồng mấy cái này khó lên lắm. Anh nghĩ là hợp lý nhất là chỉ có thể là trồng khoai lang thôi. Em tưới nhá, anh lên trên ngó xem có cái lỗ nào không để mình thêm cái vòi. Vâng. Ngồi vào đây. Ngồi đây cho đỡ bẩn. Đấy, thấy chưa? Còn anh êm nữa. Anh ngồi đây nhá. Chú Diêm lên trên kia, chú Diêm xem có cái lỗ nào chú Diêm cho nước vào nhé. Diêm này. Dạ. Anh kiểm tra hết khu vực này rồi, nó chỉ có mỗi một cái lỗ của cái ống này thôi, đâm xuống thôi. Với lại họ chôn rất là sâu, chôn từ kia vào rồi nên là anh nghĩ là bây giờ mình chỉ có thể mình dùng chung cái vòi này thôi. Nhưng mà ở trong cái đoạn này mình sẽ chôn xuống đất để cho nó đẹp hơn một tí. Chỉ còn mỗi cách nữa rồi. Không gì À, anh biết rồi. Mình sẽ mua một cái mà đấu với nhau ấy, mà nó đấu thành 3 ống ấy, 2 ống ấy. Nó sẽ có 3 đường, một đường là nước chảy từ kia xuống, còn một đường là về chỗ mình, một đường nó là về bên kia. Thì lúc nào mình lấy nước ở đây ấy, thì mình sẽ vặn của họ, tắt của họ đi. Tức là nếu mà mình lấy cho họ thì mình sẽ tắt của mình đi. Đấy. Nhưng mà chắc là phải để nó phát thôi, hôm nay thì chắc là anh nghĩ là chắc không kịp được. Thì mình chắc mình phải chôn cái vòi này xuống đất.
dọn tới chưa? Tôi cũng gần hết rồi. Thế thì bây giờ em cho anh mượn một cuốc để em đi ăn cơm đấy. Đây, em sẽ ra đây, em ra đây cùng em. Bây giờ thì sẽ trôn từ trường này. Cái vòng rút lại thì em đi ra ngoài vườn, xong anh sẽ đẩy cái dây vào và kéo ra xong rồi kéo lại. Để em kéo ra này. Chắc mình cho thẳng thôi, cho thẳng tắp thì đừng Bây giờ em sẽ cho thằng tớt ra kia. đấy, Để em đỡ em sẽ kéo đi, em kéo lên đi, em vào đây. Rồi, em cứ kéo ra đi. Rồi, em đưa lại cho anh, em kéo sắt về bên kia. Còn cho con nữa này, nhét vào đây. Em giữ cho anh chỗ kia này. để một chút. Thôi ạ. Đấy. Ngồi đấy ạ. Rồi. Xong mình sẽ chôn ra đấy. Xong rồi đấy, em cùng anh, em hộ anh đẩy cái kia vào. Anh để em một xíu nhé. Em chôn đi. Mà hôm nay anh không phải đi làm gì hả? Lát nữa em mới đi. Đây được rồi.
cứng ở đây ạ. Mùa này không phải mùa nữa, mùa này đất cứng nhanh. Từ ấy mà giống như kiểu là vừa với tối hôm trước hôm sau khô khốc luôn. Anh nghĩ em nên lấy giống khoai lang về trồng vào. Đất này không trồng được cái gì đâu, nó cứng khô quá, chắc chỉ hợp với khoai lang thôi. Chắc là chiều nay em sẽ đi lấy sau. Em mua cái kia về đâu rồi? Em đi. Dạ. Tôi đi. Thôi để. Anh còn có phụ thuộc cô Diệp làm cái gì không? Phụ cô Diệp làm. Cô Diệp à? Còn để đấy xem nào. Nếu mất rồi chắc phải cắt thêm một ít. Chỉ đến đây thôi. Em có mang dao không? Có, em cắt cái đoạn đấy của anh. Em nối ra ngoài này. Vâng. Cái dép nó trơn đấy, con bỏ hẳn dép ra đi chân đất. Đấy. Em đưa cái dao cho anh luôn. Đi có tí được không? Đi lấy ít nước cho mới thế được. Được rồi đấy. Đây là cái việc của nó. Anh làm xong rồi. Em xong rồi ạ? Cũng vất vả phết đấy. Em cũng đã xong rồi. Em cõi nước ra rồi. Xong kéo lên nước ra. Cái đất đấy không mọc thôi anh ạ. Mọc cái vài cây ở đấy thôi. Hả? Không con làm gì? Con cứ đi qua đi, không trồng cái gì đấy đâu mà. Con đi qua đi, đấy con trồng cái gì đấy đâu. Nhưng mà mỗi đây có rau, đấy con cứ đi qua đây. Đi qua trên. Đấy. Được rồi, chúng ta về thôi. Tôi việc xong rồi. Lại đây con. Tôi đi ra ngoài với chú Vinh. Hay là tí nữa anh lên nhà ăn cơm trưa với hai cô cháu Con về luôn. đây. Chia sẻ cảm nhận hôm nay đi làm đồng cùng cô Diệp nào. Con mệt nhưng mà vui lắm ạ. Mệt nhưng mà vui à? Và Thế hôm nay con làm được những gì rồi? con nhổ cỏ xong con tưới hoa cho tưới rau cho cô Diệp ạ. Nhổ cỏ với tưới rau hả? Và Giỏi lắm rồi ấy nhỉ.
Nhi giỏi lắm rồi đấy, mấy nữa Nhi lớn là Nhi cũng làm rất là giỏi đấy Nhi. Nhưng mà sau này con phải học thật giỏi. Con phải có một cái bằng tốt nghiệp, xong con đi làm những công việc khác, không làm những công việc này nữa. Làm công việc này giống cô Diệp và chú Dêm mệt lắm. Đi làm những công việc làm máy tính này, làm dùng cái đầu óc này làm việc thôi. Nhưng Nhá. con muốn làm như chú Dêm với cô Diệp. Bây giờ con muốn thôi, mấy nữa con lớn con sẽ thấy công việc này rất là vất vả. Nhưng mà tùy lựa chọn của con sau này nhỉ. Sau này con lớn lên con cũng hộ được ai mà. Con cũng hộ được mà nhỉ. Cô Diệp xong chưa? Chúng ta đi về thôi nhỉ. Dạ. Đồ để đây chứ. Vâng, đồ em để đấy. Cái này thì sao? Cái này thì cứ mang về. Đây điện thoại anh. Đây thôi ạ. Con đây. Đây. Ê. Dạ. Đi thôi. Đi về thôi. Hôm nay con giỏi lắm. Đây, lên lưng chú Dêm cõng. Giờ đỡ mỏi chân nhỉ. Rồi, chúng ta đi về rồi. À, lát nữa chắc anh không về ăn cơm cùng em với Nhi được rồi. Anh phải có chút việc. Thế cô Diệp nấu cơm cho con với cô Diệp ăn cơm cùng nhau nhé. Xong khi nào chú Dêm về ăn cơm cùng con nhé. Ok. Bây giờ chúng em về chúng em ăn cơm cùng Nhi nhá.